Tiểu thuyết Công giáo quỷ xưng tội. Tác giả Văn Liêu. Phần 15. Cuộc đối đầu không khoan nhượng giữa linh mục và pháp sư. Sau khi nghe cha Sở Luca kể xong chuyện hai cô gái bị vong, thầy Thời nhận xét. Mới nghe thì thấy sợ, nghe xong câu chuyện lại không thấy sợ nữa, vì tin Chúa làm chủ vạn vật với tất cả mọi quyền phép vô song vô đối. Ta còn sợ ai khi tin Chúa? Cha Sở Luca nhìn thầy Thời với vẻ hài lòng. Tôi hỏi cha Sở. Thưa cha nhìn thấy vong thật sao? Cha Sở Luca nhẹ nhàng đáp. Từ trước, tôi không có khả năng đó. Nhưng, khi tôi đến nhà ba mẹ con cô Hương, không hiểu sao tôi lại nhìn thấy họ. Và đó là lần thứ nhất tôi nhìn thấy họ mà không rõ nguyên do. Cũng chẳng thấy sợ. Thầy Thời cũng quan tâm. Nhưng con cũng đã từng nghe nhiều người không có đạo có khả năng nhìn thấy vong. Cha Sở đáp. Và tôi nghe các thiền sư giải thích đó là khả năng không phổ biến. Chỉ ai nhẹ vía. Đúng ra có vía thích hợp với vong mới nhìn thấy vong. Tôi nói với thầy Thời. Chuyện này thì không khó hiểu do quy luật đồng thanh tương ứng đồng khí tương cầu. Ai thiên về linh khí thì nhạy với linh khí. Ai thiên về vật dục thì nhạy bén với vật dục. Cũng như ai say mê nghệ thuật thì nhìn thấy vẻ đẹp của nghệ thuật trong khi người khác chẳng thấy gì. Ai hâm mộ bóng đá thì thưởng thức được cái hay của nó. Cha Sở Luca gật đầu xác nhận lời tôi nói là đúng. Vía là khả năng của linh hồn, tài là khả năng của thân xác. Cha Sở Luca kể tiếp chuyện hai cô gái bị vong bằng chuyện cuộc đối đầu không khoan nhượng giữa linh mục và pháp sư. Sau khi thấy gia đình ba mẹ con chị Hương ổn định thật sự, cha Sở Luca thu xếp công việc để cùng hai phụ nữ, chị Hương và chị Hải, bàn bạc cho chuyến đi gặp cô Sáu. Một buổi sáng của ngày đầu tuần, cả ba người, cha Sở Luca, chị Hương và chị Hải cùng nhau đi thẳng lên nhà cô Sáu. Chiếc xe lôi thùng, xe gắn máy hiệu Honda có kéo thùng phía sau, ngoài chở cha Sở Luca và hai phụ nữ, còn chở thêm 4 hành khách nữa vừa đàn ông vừa đàn bà. Tất cả ngồi chen chúc nhau một cách cực nhọc trên một thùng xe theo thiết kế, chỉ đủ cho 6 người ngồi. Dù vậy, chẳng ai tỏ vẻ khó chịu hay kêu ca than thở lấy một tiếng. Do mọi người ai cũng nghĩ mình chỉ ngồi cực nhọc có bao lâu đâu rồi đến nhà. Một thực tế khác, không có chuyến xe nào chở dưới 7 người thì tìm đâu chỗ ngồi rộng. Và lại ai ở quê cũng có kinh nghiệm ngồi chật chội như nêm là thế. Nhưng khi xe chạy chỉ một lúc, sự săn sóc sẽ làm mọi người rời rộng ra, không còn thấy chật chội chút nào. Thêm một lý do khiến không ai ca cẩm, đó là người dân ở thôn quê lúc nào cũng tốt bụng với nhau, luôn biết nghĩ ăn ở sao có lợi cho người khác. Bởi vậy họ dễ dàng chấp nhận cho chiếc xe chở quá số người, chấp nhận ngồi chật chội để người làm nghề lái xe lôi thùng chở được thêm người thì kiếm được thêm tiền để nuôi vợ nuôi con. Để có đủ số người cho chiếc xe lôi thùng lăn bánh rời bến, cha Sở Luca và hai phụ nữ phải ngồi vật vã chờ đợi rất lâu. Nhằm ngày vắng khách nên ba người ngồi chuyện trò với nhau cho quên thời gian vô hạn định. Cũng nên nói qua, vào thời này, khoảng thập niên 1960 đến 1970, cha Sở nào khi đi xa, một là đi xe hơi, ô tô 4 chỗ, riêng, hai là đi xe bao. Tức là thuê riêng hẳn một chuyến xe để một mình đi ngay, không phải chờ đợi dẫu phải trả một số tiền của tất cả số hành khách gộp lại. Theo đó thì cha Sở Luca không có lối sống sang trọng như các cha Sở cùng thời. Lại còn ngồi lê ngồi la với người bình dân nhất nữa, lại lê la trà lết quết sảm với những phụ nữ bình dị ở một bến xe cà tàng, rồi sẻ chia nhau với mọi người một chỗ ngồi khó nhọc. Đủ biết cha Sở Luca là người thế nào rồi. Chuyện gì rồi cũng phải có hồi kết thúc. Không biết chính xác là đã mấy giờ trôi qua nữa, nhưng chắc chắn không dưới 2 giờ. Chiếc xe lôi thùng đã đủ số hành khách để tách bến.
Anh lái xe lôi thùng thu tiền từng người xong, cho xe nổ máy. Chiếc xe cũ kỹ gầm rú và giật giật mấy cái, rung lên bần bật rồi chuyển mình lăn bánh tiến về phía trước. Anh lái xe lôi thùng độ trên dưới 50 tuổi, mặt tươi rói tỏ vẻ rất hài lòng với số tiền thu được từ việc chở quá lố số hành khách. Vừa rất hài lòng với chiếc xe mà anh luôn miệng khen tuy cũ kỹ nhưng còn êm lắm của mình. Cho nên khi chiếc xe bắt đầu ngon chớn, anh ngoái cổ lại nói với hành khách bằng một giọng ngất ngây hạnh phúc: chạy kiểu này, xíu là cô bác tới xà tón ngay thôi. Khi mọi người đang bắt đầu chìm vào độ lắc lư dằn sóc đều đặn, khi anh lái xe lôi thùng còn đang ngây ngất với mẻ lưới chở quá tà líp thì chiếc xe đang nổ rền ngon chớn bỗng xìu xuống như người bị ngộp nước. Giật giật mấy cái rồi tắt lịm hẳn nhưng vẫn còn cố lăn bánh thêm non chục mét nữa rồi dừng hẳn lại trong sự ngơ ngác của mọi người. Anh lái xe lôi thùng nhanh gọn nhảy ra khỏi xe, miệng không dám thốt lên tiếng nào mà cứ hì hục lôi đồ nghề nằm trong khoang ghế hành khách đang ngồi bên trên ra sửa. Một thứ tật bệnh gì hình như hay xảy ra cho chiếc xe thì phải. 5 phút sau, xe lại nổ máy, lại lăn bánh. Đi được vài cây số, chiếc xe lại dừng. Lần này máy vẫn nổ. Anh lái xe lôi thùng chửi nhỏ trong miệng đủ một mình anh ta nghe: chó chết, bể bánh rồi. Bánh sau của xe bị đá răm lỗ chỗ trên đường chém phải, vỏ ruột đều rách đến bung lòi ra như một con cá lớn bị moi ruột. Mọi người phải xuống xe trong sự uể oải chán nản để anh lái xe lôi thùng lại lôi đồ nghề ra thay hẳn một bánh xe sơ cua. 10 phút sau xe lại lăn bánh. Các bà vốn nhạy miệng, lúc xe bắt đầu lăn bánh một bà nói: hết hư máy đến bể bánh, từ đây về đến nhà vái trời đừng có mà. Hết xăng nghen. Người ta tránh nói xui, vì nói xui thường đúng. Bị những người ngồi trong xe phản ứng, người phụ nữ dại miệng ngồi im. Tuy nhiên xe chạy chừng 2 cây số bỗng tắt máy dần rồi dừng lại. Người phụ nữ nhạy miệng nói xui lúc nãy lên tiếng liền: hết xăng đúng không chú hai? Anh lái xe lôi thùng gật đầu nhẹ, với dáng vẻ hối lỗi. Anh không dám trả lời thêm câu gì, bắt mấy bà hành khách bên trái giở cao chân lên để anh lấy ra cái thùng sắt nhỏ. Lắc lắc, thấy thùng rỗng, anh ngó quanh ngó quất tìm chỗ bán xăng. Hành khách sốt ruột không nhịn được nổi nóng, có người tức giận chửi đồng. Nhưng anh lái xe lôi thùng làm như không nghe, cứ cắm đầu chạy đi đâu đó mất hút. Mấy người đàn ông mỗi người trấn an một câu nên tình hình dịu lại. Khoảng 10 phút sau anh lái xe lôi thùng trở lại với một ít dầu ga soi. Hơi khó, nhưng chiếc xe cũng gắng sức nổ máy và lại tiếp tục cuộc hành trình. Trời bắt đầu nắng nóng. Lát sau chiếc xe bỗng tắt phụp. Chết buji. Mọi người kêu ca ầm ĩ. Đến lúc này cha Sở Luca không còn điềm tĩnh được nữa. Cha hỏi nhỏ hai phụ nữ trong lúc đứng trên lề đường: trước đây hai cô đi lên cô 7, có bao giờ gặp trường hợp hư xe hoài như thế này không? Hai phụ nữ trả lời rằng chưa bao giờ gặp trường hợp xe hư nhiều lần một cách kỳ lạ như trong chuyến đi hôm nay. Cha Sở Luca trầm ngâm suy nghĩ. Một lúc sau cha hỏi thêm: có thể nào cô 7 đã biết được chúng ta đang đi đến gặp cô 6? Không. Hết chị Hương nhìn chị Hải rồi tới chị Hải nhìn chị Hương. Đột nhiên cả hai trả lời cùng lúc: có thể. Câu trả lời hàm ý cô 7 sai âm binh thần tướng, tức những vong hồn thuộc thành phần bất hảo dưới trướng của cô 7 để bọn chúng luôn luôn đeo bám rình rập. Dò la tin tức rồi về báo cáo cho cô 7 biết chuyện này chuyện kia. Theo đó mà suy, cô 7 biết rõ hai phụ nữ đang đưa cha Sở Luca đến gặp cô 6 để làm điều gì đó trái ý cô 7. Phải, bởi vì hơn 2 tuần qua, cha Sở Luca và chị Hương chị Hải không ngớt chuyện trò với nhau về vấn đề đi gặp cô 6. Để đưa cô 6 về với cộng đoàn những người Kitô hữu là những kẻ tin và đi theo Chúa Kitô.
Cho nên, vừa trả lời cha Sở Luca xong, hai phụ nữ sực nghĩ tình hình có thể đang diễn ra đúng như họ suy đoán. Cô Bảy đang sai âm binh thần tướng phá hỏng chuyến đi bằng mọi cách. Hèn gì chuyến đi liên tục gặp rủi ro. Chớ ai đời. Xe cộ gì mà hết hỏng hóc kiểu này đến trục trặc kiểu khác. Xe cộ gì mà đổ đốn ra đến nỗi anh lái xe lôi thùng khổ sở đến thất điên bát đảo, thật tội nghiệp. Còn hành khách vô tội bị vạ lây đến nóng cả ruột, gần như muốn nổ tung vì không thể hiểu nổi. Hiểu không nổi tất sinh nghi không biết có phải người lái xe lôi thùng đang diễn trò gì. Tệ nhất là cánh phụ nữ sồn sồn, là giới dễ nóng này, dễ cáu gắt như giới cai tù. Thật vậy. Tình hình xấu đến tồi tệ khiến cho người lái xe hiền hậu vốn chỉ biết chở khách kiếm sống giờ bỗng trông giống như một tên tội phạm giữa vòng trọng án. Trước đám hành khách phụ nữ chẳng khác gì đám đông khán giả ở hí trường Colosseum của Roma xưa đời hoàng đế Nê, do lúc nào cũng trực điên trực khùng lên. May thay, trong thùng xe có chừng 6-7 chiếc buji cũ. Có lẽ trước đến nay, mỗi lần thay buji mới, anh lái xe lôi thùng không nỡ quăng bỏ cái cũ. Lâu ngày tồn kho thành một mớ có đến 6-7 chiếc buji. Thế là anh lôi hết chúng ra để thử từng chiếc cầu may. Quá sốt ruột, mọi hành khách đều chăm chú mục đến đổ dồn hết mọi con mắt trừng trừng nhìn vào từng nhất cử nhất động ở đôi tay anh lái xe lôi thùng để theo dõi sát nút không bỏ sót một động tĩnh nào. Anh lái xe lôi thùng thử từng chiếc buji cũ. Thử đã đến chiếc buji cuối cùng xe vẫn trơ không nổ máy. Khuôn mặt đầy mồ hôi và cáu bẩn của anh lái xe lôi thùng gần như xám ngoét vì lo sợ hành khách có thể sẽ nổi loạn túm lấy anh mà xử theo luật tùng xẻo mất. Đã thử qua hết 7 chiếc buji phế thải tồn kho lẫn chiếc buji vừa chết lửa xong, nhưng vẫn không có kết quả. Chiếc xe đáng ghét cứ ì ra. Trong cơn tuyệt vọng, không còn biết làm gì hơn, anh lái xe lôi thùng chộp đại một trong những chiếc buji, dù đã được thử qua hết một lượt rồi, đang nằm lăn lóc bừa bãi trên nền đất. Anh gắn vội vào ổ máy, vặn siết hờ hững và sơ sài vài vòng, chụp mũ lên đầu chiếc buji ấy, đứng lên đạp máy. Trời ạ! Một cái đạp máy vô vọng nhẹ hều thôi. Vậy mà chiếc xe bỗng lập tức nổ máy và rú ầm lên giòn giã vang dậy một góc trời như chưa từng có sự gì xảy ra từ nãy giờ. Hành khách không ai bảo ai đồng loạt kêu ồ lên tỏ vẻ vừa ngạc nhiên vừa sung sướng. Nhưng vẫn cũng có vài phụ nữ tỏ vẻ không ưng bụng hỏi: cái gì vậy cha? Xe này có ma chắc? Thiệt là không thể hiểu nổi mà. Quá hạnh phúc. Tuy nhiên, người lái xe lôi thùng không còn dám tin vào điều gì nữa. Và lại để giữ yên cái kết quả trời ơi đất hỡi này, chẳng hiểu tại sao xe nổ máy với cái buji vứt đi ấy. Anh lái xe lôi thùng chẳng dám cất đồ đạc vào chỗ cũ cho đàng hoàng nữa, mà lẹ tay cua một cái túm hết những gì nằm la liệt trên mặt đất, cho vào một nùi rẻ, gói lại, rồi nhét đại vào chỗ nào đó ở phía trước đầu xe. Liếc sơ thấy hành khách đã an vị hết cả trên xe. Leo lên xe, anh khẽ đạp cần số, nhẹ nhẹ và rón rén nhích ga cho xe tiến về hướng chợ Xà Tón. Chiếc xe bây giờ lại bon bon chạy ngoan ngoãn một cách lễ độ, khiến cho một số phụ nữ càng nghi ngờ thêm rằng người lái xe lôi thùng đang khéo léo giở mánh gì đó để bắt chẹt hành khách trả thêm tiền. Cánh mấy ông thì bình tĩnh hơn, lúc nào cũng đứng ra bênh vực cho người lái xe lôi thùng. Mặc cho các bà nói gì thì nói, người lái xe lôi thùng giả điếc làm ngơ, chỉ rón rén lái xe gần như nín thở để chiếc xe đừng chở trứng nữa vì còn những hơn 10 cây số trước mặt. Riêng cha Sở Luca và hai phụ nữ luôn trao đổi với nhau những ánh mắt ngầm hiểu rằng mọi suy đoán của họ là đúng. Trong khi 6 hành khách kia luôn miệng kẻ nói những lời ngạc nhiên, người đưa ra những nhận xét khó chịu, thì cha Sở Luca và hai phụ nữ chẳng hề nói tiếng nào, chỉ lo ngại không biết rồi đây cả ba người có đến được với cô Sáu hay không, có bị phá hoại đến mức nguy hiểm đến tính mạng hay không, và cả ba đều ngầm thương cho người lái xe lôi thùng cùng số hành khách vô tội bị vạ lây.
Khi chiếc xe lôi thùng đã chạy trơn tru, tiếng máy của chiếc xe nổ lớn. Mỗi khi cha Sở Luca trao đổi với hai phụ nữ, ngài đều phải nói lớn mà vẫn không sợ ai chú ý. Cha Sở Luca nói với hai chị: thấy chưa? Rồi không biết sẽ còn xảy ra chuyện gì nữa. Cha Sở Luca không để hai phụ nữ kịp lo lắng. Cha nói tiếp: nhưng bất cứ giá nào chúng ta cũng phải đến đó. Sự gian khó cho biết việc chúng ta đang làm là chính đáng. Đường về Sa Tón vắng ngắt. Càng gần tới nơi, con đường càng trơ ra những đất và bụi. Trưa nắng nên xe chạy đến đâu bụi tung mù mịt lên đến đó. Bụi nhiều khiến cảnh vật ở dọc hai bên đường đều phủ một màu vàng đất trông rất buồn tẻ. Chiếc xe chạy đã hơn 5 cây số vẫn tỏ ra hiền ngoan nhẫn nhịn. Có lẽ cũng do anh lái xe lôi thùng lái với vẻ thận trọng, với vẻ không còn liến thoáng tự tin như lúc mới rời bến. Trái lại, hiện giờ anh cứ để yên ga cho xe chạy đúng một tốc độ khoảng 15 hay 20 cây số một giờ. Cho nên tiếng máy xe nổ đều đều nghe như tiếng máy bơm nước du êm, hành khách nhanh chóng lim dim gà gật, thức không ra thức, ngủ không ra ngủ. Phải vậy thôi, chạy nhanh mà làm gì. Hiện giờ hành khách ai cũng mong bảo lưu kết quả chứ chẳng mong gì xe chạy nhanh chạy chậm. Chạy sao miễn có chạy và về đến nơi là được. Anh lái xe lôi thùng còn thận trọng hơn mỗi khi xe ôm cua hoặc tránh ổ gà. Trong lúc hành khách phụ nữ lim dim mơ màng thì hai hành khách đàn ông tốt bụng dễ tính chuyên ngồi chồm hổm trên chỗ để hành lý ở sau xe. Cả hai người đều vươn hai tay với nắm những gọng sắt dùng để căng bạt làm mui xe. Miệng cứ dâm gian trò chuyện với nhau mặc kệ khi nào tới bến thì tới. Vì chiếc xe lôi thùng thì nhỏ, sức chứa tối đa 6 người. Bây giờ chở những 9 người chẳng phải chỉ người lái xe lôi thùng muốn chở quá tải trọng thôi đâu. Mà hành khách nào cũng muốn sớm có xe để đi thay vì phải chờ chuyến sau thêm lâu la mất giờ, nên người lái xe thì cố nhồi nhét. Hành khách thì dáng thu nhỏ người ngồi chen chúc hay đu bám cho xong. Thế nên chiếc xe gắn máy phải dáng sức để lôi. Chiếc thùng xe phải gồng mình gánh một trọng lượng 9 người cộng lại nặng có trên nửa tấn. Chưa hết, đã nặng còn cồng kềnh đến độ từ xa nhìn bất cứ chiếc xe lôi thùng nào đang chở hành khách chạy trên đường đều không thấy chiếc xe. Chỉ thấy hình ảnh một đống ngổn ngang người là người dính vào nhau thành một tảng di chuyển trên mặt đường. Do quá nặng và quá cồng kềnh, chiếc xe lôi thùng khi đi trên đường bằng phẳng đã ì ạch khó nhọc. Khi leo dốc hay xuống dốc của một chiếc cầu hay một chiếc cống cao, còn ì ạch, khó nhọc đến đâu nữa. Thật vậy, mỗi khi đến dốc của một chiếc cống ngắn, anh lái xe lôi thùng đều phải nhảy xuống xe. Hai tay vừa ghì chặt chiếc ghi đông xe vừa dùng hết sức đẩy trợ cho chiếc xe leo dốc. Những lần như vậy hai tay đàn ông ngồi chồm hổm trên thùng cất hành lý lại tự giác nhảy xuống đẩy đuôi xe phụ thêm vào cho chiếc xe lôi thùng leo nổi con dốc. Đẩy được chiếc xe lên dốc xong, ba con người ấy mạnh ai nấy nhảy đại lên xe để hưởng thụ sự sảng khoái vào giây phút chiếc xe trôi nhanh xuống dốc. Cứ kiểu như vậy, khi chiếc xe đến gần chợ Sa Tón, ở một chiếc cống có dốc khá cao nhưng chiều dài mặt cống lại quá ngắn, ba tay đàn ông cũng nhảy xuống đẩy xe leo dốc. Dốc cao nên cả ba dùng tất cả sức lực ra đẩy. Chiếc xe bị đẩy quá mạnh. Khi lên được mặt cống trớn vẫn còn nhiều. Cộng thêm ba tay đàn ông đồng loạt phóng mình nhảy lên xe khiến chiếc xe càng thêm trớn. Vọt mạnh băng nhanh qua mặt cống rồi ào ào đổ dốc. Anh lái xe lôi thùng chụp tay lái nhưng không có cách nào để hãm lại. Chiếc xe vừa có nhiều trớn vừa lạc tay lái nên phóng thẳng một phát bay luôn xuống ruộng. Rầm! Chiếc thùng xe không thèm dính vào chiếc xe gắn máy nữa. Nó tách mình ra để tự đi theo hướng nó muốn. Mặc cho chiếc xe gắn máy văng riêng ra một nơi, lúc này là lúc cần chết buji thì lại không, nó giống lên inh ỏi. Tuy nghe một tiếng rầm có vẻ tai nạn và sự thảm khốc chết chóc, kỳ thực vì chiếc thùng xe đã quá mục nát, cho nên nó tự đổ sập xuống không còn thứ gì dính với thứ gì khi chưa kịp văng xa. Cũng may,
Nó nằm bẹp xuống một cách xẹp lép khi mới chỉ cách cái cống có vài mét mà đúng lý ra. Với cái vận tốc bất ngờ lúc nãy, nó phải phóng xa cho đến tận cái trụ đèn to bằng đá có từ thời Pháp thuộc trông rất dễ sợ ở đằng xa kia. Vì thùng xe sập nhanh nên hành khách thoát khỏi một tai nạn khó đỡ, không ai bị làm sao. Thậm chí tàn cuộc rồi mà mỗi người vẫn còn đang chễm chệ ngự đúng vị trí của mình. Chỉ có một điều xấu tệ duy nhất là ai cũng một phen hồn phi phách lạc, hồn vía lên mây. Tất cả chỉ diễn ra trong tích tắc, bất ngờ, nguy hiểm. Nhưng vì chiếc thùng xe mục rượu, cho nên nó sụp xuống đến không kịp văng đi đâu xa, cứu mọi người khỏi một tai nạn hy hữu. Chiếc thùng xe đã cứu tất cả. Khi đã hoàn hồn, hành khách lục tục đứng dậy, mỗi người tự kiểm điểm bản thân, thấy chẳng ai bị một xây xát nhỏ nào đáng kể. Nhưng vì quá hoảng vía, các phụ nữ rộ lên như làng hồ bắt trộm, bao nhiêu dồn nén từ lâu giờ sổ hết ra thành những tiếng chửi tục. Ôn hoàng dịch vật! Trời đánh thánh đâm mày cái thằng đú đỡn mà bày đặt lái xe. Đú kệ! Làm cái gì vậy cha nội? Đén mẹ! Xe vầy mà cũng xe hở cha. Cha về nhà mà ôm vợ cha đi chớ lái. Lái cái con. Xui quá! Hôm nay gặp đồ mắc dịch mắc ôn đâu. Mẹ! Chỉ còn chừng 1 cây số nữa cũng không lết nổi cho tới nơi được sao ông nội? Chạy xe gì kỳ vậy? Bỏ nghề đi ông cố ơi! Nhìn thấy anh lái xe lôi thùng ngồi bệt dưới đất với vẻ thảm hại của một trọng phạm đầy vẻ ăn năn, cánh phụ nữ chỉ chửi mỗi người một câu cho hà hơi hả giận thôi. Vài phụ nữ đòi anh xe lôi thùng thối lại tiền vì chưa đi hết cuốc xe. Còn cả cây số nữa có thối tiền lại cho người ta đi xe khác không cha? Nói thế thôi kỳ thực có xe nào là xe khác để đi đâu. 2 tiếng đồng hồ mới có một chiếc xe lôi thùng chạy ngang, mà giả dụ có chiếc xe lôi thùng nào đi ngang qua đây vào lúc này, chiếc xe ấy cũng đầy ắp với 9 người, có khi còn hơn nữa. Thử hỏi còn chỗ nào để chiếc xe ấy chịu dừng lại để rước thêm khách. Người lái xe lôi thùng như sực tỉnh, đứng lên ngoan ngoãn móc túi lấy tiền ra định thối thì 3 người đàn ông lên tiếng can ngăn cánh phụ nữ. TH! Ô! Một xui rủi ai mà muốn đâu. Hãy để người ta có tiền mà sửa xe. Và lại có thối thì chúng ta nhận lại được bao nhiêu đây? 8 đồng một cuốc xe 32 cây số. Tới đây còn chưa đầy 1 cây số ta đi bộ cho rồi. Lấy lại làm gì với 2,5 xu? Nghe cánh đàn ông nói lý, các bà cũng thấy lọt lỗ tai. Sẵn có người đàn ông còn lại rủ. Thôi, bỏ đi. Chút đỉnh nhằm gì? Chúng ta cùng nhau đi bộ. Ai có đồ nhiều tôi xách dùng cho. Tất cả hành khách ai nấy tự thu gom hành lý của mình, rời khỏi hiện trường, cùng nhau đi bộ về phía chợ Sa Tón. Cha Sở Luca và 2 phụ nữ cũng loi ngoi lóp ngóp rời khỏi đống sắt vụn để đi theo sau nhóm hành khách, bỏ lại người lái xe lôi thùng ngồi trên đống sắt vụn với đôi mắt thẫn thờ, vô hồn, vô cảm. Đi được vài bước, cha Sở Luca dừng chân, lấy chiếc bóp rút tờ giấy bạc xanh 5 trở lại đưa cho anh lái xe lôi thùng. Ngài nói: Nè, cầm đi chú, để sửa xe. Người lái xe lôi thùng ngỡ ngàng nhìn cha Luca bằng đôi mắt trắng dã. Một lúc lâu anh mới dám nhận. Trong khi mọi người chẳng ai bị xây xát, thì ngược lại, đi được một quãng ngắn, chị Hải phát hiện bàn chân trái của cha Sở Luca đầm đìa máu chảy. Xem xét kỹ mới phát hiện cha Sở Luca bị một vết cắt phía sau gót chân. Cả 3 người ngồi bệt xuống vệ đường để tìm cách băng bó. Trong khi băng bó, mọi người lại phát hiện thêm cha còn bị rách một mảng ống tay áo. Phía trong cũng có nhiều vết đứt nhưng không sâu lắm.
Khi hai phụ nữ đang loay hoay tìm vải để băng bó thì cha Sở Luca nhanh tay xé đứt lìa ống tay áo rồi lẹ làng băng vết thương. Đường đến chợ Xà Tón không xa, nhưng trưa nắng chang chang lẫn vết thương khiến cha Luca đi rất chậm và mệt nhọc. Cha Sở nói với hai phụ nữ: "Màn đón khách của cô Bảy là thế này đây." Hai phụ nữ hiểu cha Sở Luca nói gì, nên tỏ vẻ lo lắng. Đến vành đai chợ Xà Tón, thấy một tiệm nước của người Hoa. Tuy vắng khách, nhưng vẫn còn bày sẵn 3 chiếc bàn tròn bằng gỗ mốc thếch. Trên mỗi bàn có một bình tích, tức một loại bình trà lớn bằng sành, dáng đứng, kích cỡ lớn chứa đầy nước trà nóng, ủ trong vỏ trái dừa khô, loại dừa cho trái khổng lồ, được cưa đôi. Bên cạnh mỗi chiếc bình tích là 5-7 cái tách sành úp trên dĩa đá. Thấy vậy chị Hải đứng ngay trước của tiệm, nhìn vào, nhanh nhảu và hoạt bát hỏi lớn tiếng: "Có bán nước không chủ tiệm ơi?" Đến tiệm nước mà còn phải hỏi có bán nước hay không, bởi vì vào thời đó, trừ các tiệm nước ở đô thị hay thành phố lớn, các tiệm nước còn lại ở quê hoặc thị xã hay thị trấn năm chỉ bán nước vào sáng sớm từ 4 giờ đến 8 giờ sáng, sau đó không bán nước nữa. Hỏi đến lần thứ 3 mới có tiếng trả lời bằng cái giọng lơ lớ đặc trưng của người Trung Hoa định cư ở Việt Nam: "Có chớ, có chớ. Ở đây bán tối ngày sáng đêm mà. Mời quý khách vô, mời quý khách vô." Cha Sở Luca tuy mệt nhoài, nhưng thần trí vẫn rất minh mẫn và tỉnh táo. Trong lúc đứng chờ đợi, ngài kín đáo quan sát tiệm nước. Giọng của ông chủ tiệm từ trong vọng ra với vẻ xởi lởi hơn: "Vô đi, vô đi. Có cà phê, nước cam, xá xị, bánh tây kẹo gừng a. Đủ hết a. Muốn thứ gì có thứ nấy a." Nghe tiếng nói mà chẳng thấy người, cha Sở Luca hơi ngập ngừng, nhưng vì muốn cho hai phụ nữ thân mềm sức yếu có chỗ để ngồi nghỉ cho bớt mệt nên ngài đành thôi, không do dự nữa. Bước theo hai phụ nữ vào hẳn bên trong tiệm nước. Cả ba người đến chiếc bàn kê sâu phía bên trong tiệm nước để hưởng được không khí mát dịu bên dưới mái ngói của ngôi nhà dùng làm tiệm nước. Cả ba người cùng kéo những chiếc ghế đầu, loại ghế không có lưng dựa, bằng gỗ, nặng trịch, ngồi xuống định bụng nghỉ cho lại sức rồi mới kêu một thứ gì đó để uống. Cũng vẫn tiếng nói của ông chủ tiệm nước từ bên trong vọng ra. Tuyệt nhiên chẳng thấy người. "Há cái lì. Quý khách rót nước uống cho thấm giọng đi há. Rót nước uống cho thấm giọng đi há." Nhìn vào nơi phát ra tiếng nói, cả ba người nhìn thấy trong bóng tối lờ mờ của gian trong căn nhà mái thấp lè tè, một người đàn ông, có lẽ là ông chủ tiệm. Người phát ra tiếng nói nãy giờ, dáng dấp người đàn ông trông chưa già lắm, lưng còn thẳng băng, người gầy, có vẻ như khá cao lớn, ăn mặc chỉnh tề, phong thái ung dung dù là đang ngồi trên chiếc ghế phố tơi. Tay ông ta phe phẩy chiếc quạt lớn ra vẻ rất an nhàn thư thái. Trái ngược hẳn hình ảnh các chủ tiệm nước hay tiệm ăn người Trung Hoa khác. Họ thường ăn vận xuề xòa đến mức lè phè hơi dơ bẩn. Có những ông chủ tiệm còn cởi trần phơi thân mập phệ với dáng vẻ lúc nào cũng tất bật bên nồi nước sôi sùng sục bốc khói nghi ngút, miệng tía lia đón khách bằng những lời nói vui vẻ. Thấy vậy chị Hải nói nhỏ với chị Hương: "Ủa, bán buôn gì mà không ra hỏi coi khách cần gì?" Chị Hải nói nhỏ chỉ vừa đủ ba người nghe. Vậy mà chưa dứt lời, ông chủ tiệm nhảy dựng lên ứng đáp liền, chứng tỏ tai ông ta thuộc loại siêu thính. Ông ta nói lớn: "Ây da, bán, chớ sao không bán hẩy. Uống nước thấm giọng đi đã. Ấy da, cái chị này tính nóng còn hơn ông trời nóng nắng ngoài kia nữa hẩy." Chị Hải giật mình cười. Lúc này chị Hải mới nghĩ vừa rồi chắc phải do cảm thấy có điều gì đó không ổn. Cha Sở Luca mới nghi ngại không muốn bước vào tiệm nước này.
Cha Sở Luca và hai phụ nữ nhìn nhau với vẻ bỡ ngỡ và lo lắng. Phải. Chuyến xe bất bình thường vừa trải qua đã làm cả ba người tin rằng cô Bảy sai âm binh thần tướng quấy phá để ngăn chặn cha Sở Luca đến gặp cô Sáu. Cho nên cả ba người không còn yên tâm vào bất cứ điều gì khác thường xảy ra. Cả ba rót nước trà từ chiếc bình tích ủ trong vỏ trái dừa khô ra uống. Thông thường ở thôn quê sau khi đi ngoài trời nắng nóng về tới nhà, người ta lại uống nước trà nóng mà không tìm thứ gì mát để uống. Đó là vì theo nguyên lý âm dương. Nước trà nóng xua đi cái nóng trong cơ thể, vừa nhanh lại vừa tốt cho sức khỏe hơn nước lạnh hay nước mát. Chị Hải tuy lo sợ, nhưng lại cố nói nhỏ với chị Hương một lần nữa bằng giọng thì thầm khe khẽ, ý chừng như để thử lần nữa xem cái thính giác của ông chủ tiệm có thực là phi phàm hay không. Bán buôn gì mà ngồi lì bên trong thì làm sao tiếp khách? Trời ạ! Nhanh như cắt! Ông chủ tiệm chộp lấy câu nói chưa kịp ráo mực ấy của chị Hải. Vang liền. Ây da! Ngộ nói nị nóng là nị nóng mà. Đàn bà con gái mà nóng như giấy là đốt chồng đốt con đó. Hình như thấy ngay chính mình cũng chẳng nguội hơn. Người đàn ông giật mình nên dịu giọng. Ngộ tuy làm chủ nhưng con gái Ngộ bán. Nó dê tới ngay thôi mà. Cha Sở Luca không thay đổi sắc mặt, nhưng nhìn hai phụ nữ, ngài nói với giọng nghiêm nghị không bình thường. Chiếc xe lôi đã làm chúng ta đến đây quá muộn. E rằng chúng ta sẽ không kịp để chiều này trở về nhà. Vậy nên chúng ta cấp tốc kiếm cái gì lót dạ thay cho bữa ăn trưa rồi đi ngay đến đó. Giọng nói của cha Sở Luca gần như chỉ thì thầm. Người đứng cách 5-3 bước chưa chắc đã nghe được. Thế mà ông chủ tiệm với cặp mắt cú vọ cứ lom lom nhìn ba người và nghe được. Ông ta bật đứng dậy như chiếc lò xo bị nén đã lâu, rời khỏi ghế phố tơi, tiến thẳng ra chỗ ba người đang dục dịch sắp đứng lên để rời đi. Nhìn cha Sở Luca trừng trừng, ông ta khoác tay ngăn. Ấy già! Đừng nổi nóng! Đừng nổi nóng! Con gái Ngộ sắp về rồi. Chỉ một lát nữa thôi. Đừng đi! Đừng đi! Ở lại Ngộ có đồ ăn. Tiệm của Ngộ có đủ đồ ăn. Đi đâu cho cực. Đi đến đó nguy hiểm lắm. Ông chủ tiệm dở giọng dụ khị. Ấy già! Ở lại đây Ngộ đãi cho ăn cơm gạo trắng với phá thịt lòng nấu, không lấy tiền. Không lấy tiền. Ăn xong rồi đi dê nhà luôn cho khỏe há. Ông vừa nói vừa cười mơn trớn, vừa khoác tay ra chiều đon đả tốt bụng. Ăn rồi lên xe đi dê thẳng nhà luôn há. Dê thẳng nhà luôn há. Với dáng cao lớn chừng 1m8, lại mặc nguyên bộ áo quần trắng vải sa tanh, ông khoa tay múa chân như con bù nhìn ngoài ruộng lúa và nói năng như kẻ đã từng quen biết cha Sở Luca và hai phụ nữ từ hồi nào. Nghe những câu nói lạ thường lại mập mờ ý tứ như đừng đến đó nguy hiểm lắm, ăn không lấy tiền, ăn xong về thẳng nhà luôn. Cả ba người cứ nhìn nhau. Chị Hải hỏi cha Sở. Thưa cha, cha tính sao đây? Cha Sở Luca nói. Bằng mọi giá, chúng ta phải đi hai cô ạ. Không thể chậm trễ để còn kịp trở về nhà chiều nay. Hai phụ nữ hiểu ý cha Sở Luca muốn rời khỏi tiệm nước này ngay kẻo gặp nguy hiểm. Cha Sở nói với ông chủ tiệm. Cảm ơn ông chủ đã cho chúng tôi ngồi nghỉ và uống nước. Thấm giọng. Lại còn được mời ở lại để dùng cơm trắng với phá lấu. Nhưng chúng tôi buộc phải đi đến đó cho sớm chớ không dê thẳng nhà luôn được. Dùng ngay chính những câu chữ lạ lùng của ông chủ tiệm. Cha Sở Luca muốn biết ông ta là ai. Ông ta đã biết những gì về chuyến đi này của ngài và muốn biết tại sao ông ta lại biết được tất cả những điều đó. Nói xong, cha Sở Luca và hai phụ nữ đứng lên rời khỏi tiệm nước. Trong lúc cha Sở nói, ông chủ tiệm nhìn ngài trừng trừng nhưng không biểu lộ điều gì. Cha Sở Luca không nói thêm lời nào, cùng với hai phụ nữ bước ra khỏi tiệm nước.
Ông chủ tiệm còn tiếp tục can ngăn ba người thêm lần nữa, nhưng cách can ngăn có vẻ yếu ớt như làm lấy lệ. Cả ba người ra khỏi tiệm nước xong liền mau mau đi tìm nơi có bán thức ăn. Nhưng vừa mới đi qua được vài căn nhà phố, chị Hải lảo đảo, gương mặt bỗng tái xanh, đôi vành môi tím tái và run lên bần bật. Chị Hương phải vội đỡ chị Hải ngồi bệt xuống đất. Cha Sở Luca hơi bối rối, vừa cố nghĩ cách giải quyết tình thế vừa nặn óc đoán xem việc chị Hải đột ngột bị bệnh liệu có liên quan đến ông chủ tiệm nước hay không. Nhìn khắp một lượt những căn nhà phố cửa đóng im ỉm, không tìm thấy có nơi nào để cho chị Hải ngồi nghỉ tạm đỡ. Chị Hương hỏi ý kiến cha Sở Luca xem có nên đưa chị Hải quay trở lại tiệm nước hay không. Suy nghĩ giây lát, cha Sở Luca gật đầu đồng ý. Chị Hương dìu chị Hải trở lại tiệm nước. Ông chủ tiệm cười hề hề khi thấy ba người quay trở lại trong tình trạng dở khóc dở cười như thế. Với dáng người cao to rình ràng trong ngôi nhà chật hẹp khó xoay trở, vậy mà ông vẫn nhanh nhẹn và gọn gàng giúp đỡ chị Hương đưa chị Hải vào nằm ngay trên chiếc ghế phố tơi của ông ngồi lúc nãy. Mang nước, khăn lau và những thứ cần dùng ra trong lúc miệng mồm không ngớt liếng thoáng. Hề hề hề, thấy chưa? Ngộ bảo ở đây cho Ngộ tiếp đãi mà không chịu. Hề hề hề. Đi đâu mà được chớ? Chỗ đó nguy hiểm lắm. Với vẻ mặt rất bình thản, cha Sở Luca nói: Cảm ơn lòng tốt của ông chủ. Xin ông cho chúng tôi nghỉ tạm một lúc, khi cô ấy khỏe chúng tôi đi ngay. Ấy già, nghỉ ở đây luôn đi rồi mai dê thẳng nhà. Đến đó làm chi, nguy hiểm lắm. Ông chủ tiệm hào hứng. Vẫn với gương mặt điềm đạm, cha Sở Luca hỏi: Nhưng ông chủ biết chúng tôi đi đến nơi nào đâu mà bảo rằng nơi đó nguy hiểm? Ông chủ tiệm trả lời lấp lửng: Thầy dáng quý khách là người ở phương xa đến, nhưng nơi này là nơi xảy ra chiến sự ác liệt cho nên Ngộ nhắc nhở giấy thôi. Cha Sở Luca không tin. Im lặng một lúc, ngài bất ngờ hỏi: Ai sai ông chủ chu đáo với chúng tôi vậy? Ông chủ tiệm giật thót, ấp úng rồi quanh co đáp: Chúa dạy phải yêu người mà. Nghe câu nói có tính cách mồm miệng, cha Sở Luca cười, gật đầu ra vẻ đồng ý rồi không hỏi thêm gì nữa. Đang cạo gió cho chị Hải, chị Hương ngất xỉu dưới chân chị Hải tự hồi nào. Sở dĩ cha Sở Luca phát hiện ra là vì ngài bắt gặp cái liếc mắt nhanh nhảu có vẻ khả nghi hướng về phía hai phụ nữ của ông chủ tiệm. Nhìn theo ngài thấy cảnh tượng chị Hải nằm dài sóng xoài trên ghế phố tơi, mắt nhắm nghiền, trong lúc chị Hương ngồi dưới đất nhoài người và gục mặt trên hai đùi của chị Hải. Hai phụ nữ hoàn toàn bất động từ lúc nào. Cha Sở Luca hiểu rằng mọi chuyện đang xảy ra đúng như ngài đã ước đoán. Cha Sở Luca vẫn tỏ thái độ bình tĩnh, bước lại gần hai phụ nữ để quan sát cho rõ hơn. Có chút ít kinh nghiệm về bệnh lý theo quan niệm Đông y cổ truyền, cha Sở Luca thử gọi hai phụ nữ vài tiếng, sau đó thử lay động vai của từng người. Cuối cùng ngài cầm tay giống như để gọi họ dậy, kỳ thực chính là để nghe qua nhịp động mạch ở cổ tay của hai người. Trở về ghế ngồi ở bàn nước, cha Sở Luca an tâm tin chắc hai phụ nữ bị trúng thuốc ngủ liều cao. Ông chủ tiệm theo dõi cha Sở Luca sát sao, miệng cứ làm nhảm: Ấy già, nhị cứ để cho hai cổ ngủ. Đi đường mệt quá mà. Định nói điều gì đó, nhưng cha Sở Luca lại thôi. Ngài lẳng lặng đến chiếc bàn vừa ngồi lúc nãy, nhìn hai tách trà hai phụ nữ đã uống cạn mới cách đây chưa đầy 15 phút. Cha Sở Luca nhớ lại hai người đã uống mỗi người không dưới 2 tách trà đầy áp, trong khi ngài, vì cảnh giác ngay từ đầu, nên chỉ nhấp môi. Cha Sở Luca bình tĩnh ngồi suy nghĩ và chờ đợi hai phụ nữ tỉnh dậy. Trong khi cha Sở Luca rất bình tĩnh thì ngược lại,
Ông chủ tiệm bắt đầu có những dấu hiệu cho thấy ông đang chột dạ và mất bình tĩnh dần bằng cách ông cứ đi ra đi vào và luôn miệng trấn an cha Sở Luca. Người bình tĩnh hơn ông. Không sao lâu. Không sao lâu. Đi nắng mệt rồi buồn ngủ thôi mà. Rồi mãi vẫn không thấy cha Sở Luca tỏ ra bất kỳ một động tĩnh gì. Ông ta lại càng rối hơn lên đến nỗi để lộ dần tất cả sự vụng về, lẩn thẩn của mình. Như đã hứa, ông chủ tiệm mang ra một dĩa bánh trắng ngọt. Ông tiếp tục mang ra nhiều món ăn khác mời mọc và thuyết phục cha Sở Luca dùng. Đối lại, cha Sở Luca chỉ cảm ơn rồi không đụng đến bất cứ món gì. Dân chuyên đi rừng chuyên nghiệp khi gặp thú dữ trên đường đi, họ không bỏ chạy hoặc tỏ ra sợ hãi. Nhưng họ bình tĩnh đi tiếp hoặc đứng yên nhìn thẳng vào mắt các con thú dữ ấy. Vài phút sau chúng bỏ đi vì chúng không thấy bị đe dọa. Đồng thời vẻ bình thản của con người khiến chúng e ngại. Cũng vậy, trong giao tiếp giữa con người với nhau, khi đối mặt với những kẻ hung hãn, sự điềm tĩnh và im lặng nhìn thẳng vào mắt họ nhiều khi lại khiến họ nể sợ hơn. Còn hơn thế nữa, dùng sự im lặng đáp lại lời lăng nhục. Kẻ lăng nhục nhận lãnh một sự lăng nhục còn nặng hơn. Ngay khi không phải để đối đầu, im lặng cũng mang lại nhiều hiệu ứng lớn lao. Cha Sở Luca cảm ơn ông chủ tiệm mỗi lần ông mang ra một món ăn gì đó. Cảm ơn xong cha lại ngồi im bất động. Vì càng lúc ông chủ tiệm càng bị thần thái và phong cách hiền nhân quân tử mà cực kỳ khó hiểu của cha Sở Luca trấn áp. Ông càng lúng túng như đứa trẻ trước mặt người lớn. Cho nên ông nói nhiều hơn và càng nói càng tiếp tục mắc thêm sai phạm. Để khỏa lấp những sai phạm ấy, ông mang ra thêm thức ăn. Tuy đói và khát, nhưng cha Sở Luca rất kiềm chế bản thân. Đặc biệt ngay cả khi cơ thể đàn ông có nhu cầu tiểu tiện nhiều hơn cơ thể phụ nữ. Nhưng cha Sở cũng có cách khống chế. Cứ ngồi yên tại một chỗ, im lặng và điềm tĩnh, cha Sở Luca vừa lấy lại sức khỏe cho mình, vừa dần dần làm cho ông chủ tiệm ngày một sốt ruột. Hễ càng sốt ruột thì càng mất bình tĩnh, càng mất bình tĩnh thì càng để lộ ra những điểm sơ hở, càng để lộ những sơ hở càng tố giác thân phận của mình. Trời, từ trưa đến xế dần rồi chuyển sang đêm, cha Sở Luca vẫn ngồi đó canh giữ hai phụ nữ bị cơn ngủ mê mệt đè nặng. Nhưng điều làm ngài an tâm là lúc gần sáng, thỉnh thoảng hai phụ nữ chở mình. Mặc chiếc áo bà ba vải tam công màu đen đã sờn cũ. Vải áo được dệt bằng chỉ to thô nhưng mềm mại. Ôm sát thân hình đe đúc khỏe khoắn khiến cha Sở Luca ngồi yên lặng mà cứ trông giống như một pho tượng đồng. Trong lúc ông chủ tiệm đi tới đi lui bồn chồn tỏ vẻ bất lực trước thái độ kiên định từ chối không dùng bất cứ thứ gì ông ta dọn ra. Vào khoảng 1 giờ sáng, vì quá nóng ruột, ông chủ tiệm không kiềm được nữa, ngồi xuống chiếc ghế đầu đối diện với cha Sở Luca và gợi chuyện. Ngộ biết Nị không phải là người tầm thường, nhưng sao Nị lại đi làm cái chuyện mà người ta không ưa? Dậy. Cha Sở Luca trả lời. Ông thuộc về số những người không ưa đó chứ gì. Ông chủ tiệm bối rối. Ây già, Ngộ, chỉ là con chốt trên bàn cờ tướng thôi mà. Cha Sở Luca đã từng đối đầu với quỷ, nên ngài cũng khá nhanh nhạy. Tuy nhiên ngài vẫn luôn để cho đối phương tự lộ bài. Lộ đến đâu thì ngài sẽ tùy theo đó mà cởi nút thắt thêm ra. Cha Sở Luca nói. Vậy thì phải coi cái mà người ta không ưa đó là gì? Ông chủ tiệm lớ ngớ bật mí. Chuyện chị em nhà người ta mà Nị tính sen DZO đó. Dù vậy, cha Sở Luca vẫn bình thản giữ im lặng vờ như không biết. Chờ một lúc không thấy cha Sở nói gì, ông chủ tiệm sốt ruột nói. Nị vẫn cứ đi đến đó à? Bây giờ thì cha Sở Luca thấy rõ ông chủ tiệm là một trong những tên tay sai ở cõi dương của cô Bảy. Nhưng ngài vẫn im lặng. Sự im lặng thúc giục ông chủ tiệm nói thêm. Há cái lì Nị không thể lấy được cái Nị muốn đâu.
Đây mới chỉ là chặng thứ 2. Nhị còn phải đối đầu với nhiều chặng nữa rất nguy hiểm. Biết âm binh thần tướng của cô Bảy lập nên chướng ngại này để cản đường cha Sở Luca đến gặp cô Sáu. Nhưng vì mưu mô ấy hiện đã bị thất bại do họ không đánh thuốc mê được ngài nên họ đành phải giở trò hăm dọa. Cha Sở Luca nghiêm nghị tuyên bố không phải chỉ cho ông chủ tiệm, mà cho cả cô Bảy cùng lũ âm binh thần tướng của cô ta. Vì ngài biết chắc tất cả bọn họ lúc nào cũng theo dõi lắng nghe từng lời và chú mục từng cử chỉ của ngài ngay từ đầu. Tôi chỉ làm đúng nhiệm vụ của mình, còn chuyện được thua còn mất hay thành bại đều do Chúa. Cha Sở Luca nhìn thẳng vào mặt ông chủ tiệm. Bây giờ thì ông đi ngủ đi. Đã 2 giờ sáng. Ông mệt rồi. Và chăng ông cũng không còn việc gì để làm nữa đâu. Dáng người cao to thật không xứng với bản lãnh bé tí của người Hoa Kiều này. Cho nên khi nghe tất cả những điều trên, ông ta ấp úng và sợ hãi thấy rõ. Ông ta chuồn vào trong và mất dạng luôn. Cha Sở ngồi một mình canh giữ 2 phụ nữ để cho họ ngủ mê ngủ mệt nhưng trong bình an. Tuy không chống nổi cơn buồn ngủ, cha Sở Luca ngồi thiếp đi từng cơn nhưng trong sự cảnh giác cao độ. 4 giờ sáng, chị Hương rồi đến chị Hải. Cả hai lần lượt thức dậy, phản ứng đầu tiên của họ là rất sợ hãi. Sau một lúc, họ hoàn hồn, rồi khi nhìn thấy cha Sở Luca ngồi gần đó, cả hai yên tâm ngay. Khi 3 người rời khỏi tiệm nước đi tìm mua thức ăn ở gần đó, cha Sở Luca kể cho 2 phụ nữ nghe mọi việc, không quên dặn họ đừng sợ. Vì mọi việc sẽ có cha lo. Cha còn dặn 2 người chỉ làm một việc rất cần, đó là nhanh chóng đưa cha đến nhà cô Sáu bằng mọi cách. Vết thương ở chân làm cha Sở Luca rất đau nhức. Cơn đói, cơn khát lẫn cơn buồn ngủ cũng thi nhau hành hạ ngài. Nhờ quen sống giản dị và chịu đựng gian khó hàng ngày, nên cha Sở Luca vượt qua tất cả một cách dễ dàng, cho nên 2 phụ nữ không nhận ra ngài đang nén đau nén mệt bằng gương mặt lúc nào cũng trầm tĩnh, thái độ ôn hòa, cử chỉ nho nhã. Thêm một điều nữa, nhờ quen tiếp xúc với người bần hàn nghèo khó nên ngài cũng không ngần ngại lầm lũi đi theo sau 2 phụ nữ, chen chúc, len lách vào chợ đông người, để sau đó đến ngồi cùng mọi người chân quê mộc mạc người Việt xen lẫn người Miên, ở một sạp bán bún nước lèo và cùng húp xì sụp với họ một cách ngon lành những tô bún nước lèo bình dân giá rẻ. Trong khi cha Sở Luca và 2 phụ nữ đang ăn, có một người đàn bà tuổi khoảng 50, gầy đét, đen mốc nhưng nhanh nhẹn, cũng xà vào ngồi chen giữa 3 người vừa ăn vừa bắt chuyện làm quen với 2 phụ nữ. Người đàn bà ấy tự giới thiệu là Tư Sạch, làm nghề buôn võng bán sang Campuchia kiếm lời. Dần dần 2 phụ nữ và bà Tư Sạch trở nên thân thiện để trao đổi trò chuyện với nhau như những người đã quen biết từ lâu. Cũng bởi vì vậy, chị Hải và chị Hương không chăm chú vào việc ăn sáng nữa mà chỉ chăm chú nghe chuyện và nói chuyện với người đàn bà không rõ tung tích kia. Cha Sở Luca ăn xong đã lâu, nhưng vẫn cứ kiên nhẫn ngồi chờ đợi 2 phụ nữ. Trong những trường hợp này, nhiều người chắc chắn sẽ căn cắn hay hối thúc, nhưng cha Sở thì không. Ngài bình tĩnh chờ đợi và trong khi chờ đợi, ngài tìm cho mình một công việc, đó là quan sát, xem xét thật kỹ bà Tư Sạch, vì ngài cho rằng không có việc gì xảy ra mà không có nguyên cớ. Thật vậy, nóng nảy, hấp tấp, vội vàng không bao giờ sánh bằng bình tĩnh, kiên nhẫn và chờ đợi. Nhất là lúc này, cô Bảy luôn giám sát hết mọi ngôn ngữ, cử chỉ lẫn hành động của 3 người trên đường đến với cô Sáu, chị của cô ta. Vậy thì không có gì xảy ra mà không có nguyên cớ. Khi chưa biết năng lực của đối phương thì bình tĩnh, kiên nhẫn và chờ đợi là chiến thuật hay nhất, tự giấu mình vào bóng tối, để đẩy họ vào thế nóng nảy mà lộ tẩy chân tướng, tức đẩy họ ra ánh sáng. Ăn xong, mới chợt nhận ra mình vô ý để cha Sở chờ quá lâu. 2 phụ nữ ngượng đến chín cả người không dám nhìn cha Sở Luca. Biết ý họ,
Ngài vừa cười tủm tỉm vừa lấy tiền ra trả cho bà bán bún nước lèo rồi cùng với họ rời sạp bún. Bà Tư Sạch cũng vội húp nhanh tô bún, trả tiền, rồi quầy quả đi theo bén gót làm như quyến luyến với ba người lắm vậy. Thật vậy, hai phụ nữ làm gì bà Tư Sạch cũng góp ý, ba người nói gì bà cũng nhảy vô góp lời, y như bà ta là người thân của họ. Hai phụ nữ mua ít quà cho cô Sáu, bà cũng khuyên cũng can cũng xúi cốt sao cho có lợi cho ba người. Thấy vui vui, hai phụ nữ cũng dễ dàng trò chuyện, trao đổi và nói cười tíu tít vui vẻ chớ không thắc mắc. Trẻ em mau kết bạn với nhau do bản năng thích chơi đùa. Phụ nữ dễ bắt chuyện với nhau do bản năng hóng chuyện và háu chuyện. Lại nữa, tuy câu nói đàn ông nông cạn biển khơi, đàn bà sâu sắc thể cơi đựng trần, ý mỉa mai rằng đàn ông nông nổi gì thì trí của họ cũng rộng như biển. Phụ nữ dẫu sâu sắc mấy thì trí của họ cũng lớn chỉ bằng cái khay đựng trầu, không hoàn toàn đúng. Nhưng ở trường hợp này thật tức cười. Vừa mới thoát ra khỏi một vụ trúng thuốc mê còn chưa tỉnh hẳn, hai phụ nữ đã tiếp tục mất cảnh giác. Tin cái bà gầy đét, đen nhẽm, lèo mép với đôi mắt láo liêng, môi mỏng dính. Lạ hơn nữa là từ đâu đến mà cứ bám theo họ nói cười thơn thớt chẳng rõ ý đồ hay mục đích gì. Nhiều lần cha Sở Luca nhìn hai phụ nữ mà bất giác mỉm cười cho cái bản năng vô ưu hưởng thái bình, cho bản năng dễ trò chuyện của phụ nữ. Bà Tư Sạch nói chuyện khéo đến nỗi hai phụ nữ cứ cười. Hai phụ nữ càng cười bà ta càng nói giả. Cha Sở Luca ghé một tiệm bán hàng đa dụng, mua bông, băng, dầu nóng khuynh diệp để rửa và băng lại vết thương. Ngài cũng ghé vào một tiệm tạp hóa mua vài món gì mà các phụ nữ không rõ. Trong khi hai phụ nữ dè dặt không dám hỏi thì bà Tư Sạch hỏi liên tục và còn bày tỏ ý kiến này nọ. Cha Sở Luca không tỏ ra khó chịu, ngài cứ ôn tồn vui vẻ. Sau đó cả ba người, dĩ nhiên luôn có bà Tư Sạch luôn bám theo, rời khỏi khu chợ ồn ào, náo nhiệt và hơi dơ bẩn để nhanh chân đến thẳng nhà cô Sáu. Hai phụ nữ và bà Tư Sạch đi trước, cha Sở Luca đi phía sau cách xa họ một khoảng cách ước chừng hơn kém 10 bước chân. Nghĩa là đủ để cha Sở có thể quan sát người đàn bà lạ có vẻ thấy người sang bắt quàng làm họ này xem có gì bất thường. Tuy theo dõi khá kỹ, vậy mà có những lúc bà ta đột nhiên biến mất khỏi tầm nhìn của cha Sở Luca trong vài mươi giây rồi xuất hiện trở lại, vui vẻ nói cười. Thật lòng cha Sở Luca cũng không biết có phải mắt mình bị hoa lên bởi không ngủ trọn đêm, hay bởi ở chỗ đông người và chen chúc hỗn loạn. Người này vụt đi qua, người kia vụt đi lại cắt ngang giữa ngài và ba người phụ nữ. Nhưng nếu mắt ngài bị che khuất tầm nhìn trong giây lát bởi ai đó thì thật là dễ sợ. Vất vả một lúc lâu, cha Sở Luca và hai phụ nữ mới ra đến đầu khu chợ để đi đến đường cái. Đến đường cái, cha Sở Luca và hai phụ nữ luôn có bà Tư Sạch kiên trì và chăm chỉ hộ tống. Đi chưa hết một dãy phố bỗng chạm trán một đám đông vây quanh một cô gái trẻ đang nằm lăn ra đường và vật vã khóc lóc thảm thiết bằng một giọng khàn đặc, có lẽ do khóc quá nhiều. Hai phụ nữ ghé sát vào xem trong khi cha Sở Luca chỉ đứng xa xa. Vài phút sau, chị Hải trở lại thưa với cha Sở Luca. Cô gái chòm chèm 20 tuổi, có chồng và một đứa con 5 tháng tuổi. Chồng cô ta vừa tử trận ở chiến trường thuộc vùng y chiến thuật. Nay đứa con nhỏ lại lâm trọng bệnh sắp chết mà không có tiền lo thuốc thang. Cô ta tuyệt vọng đòi tự tử. Chị Hương và bà Tư Sạch cũng trở lại với cha Sở Luca vừa xác nhận vừa kể thêm tình tiết. Cha Sở Luca trầm ngâm giây lát rồi lấy trong mình ra một số tiền trao chị Hải. Cô Hải biếu cho cô ấy số tiền này, xem có giúp cổ vượt qua được chăng. Thấy một người đàn ông dáng đường bệ ẩn sau lớp áo nông dân lại vừa hào hiệp. Đám đông tự dạt ra hai bên mở lối cho cô gái nhìn thấy vị ân nhân của mình. Chị Hải trao tiền và nói với cô gái trẻ: "Em cầm số tiền này về lo cho con ngay đi.
chỉ vào cha Sở Luca. Chị Hải giới thiệu, ông cha Sở kia cho em đó. Chỉ vào nắm tiền giấy mà cô gái đang mừng rỡ nắm chặt trong tay. Chị Hải đùa tí chút, nè, coi vậy chớ, bộn tiền đó nghe. Cô gái ngưng khóc, nhìn cha Sở Luca chân chối với niềm vui lẫn sự bàng hoàng khi tay cô đang nắm được một số tiền khá lớn. Phải, một tô bún to ở đây vào lúc này giá 5 cắc, 50 xu, 10 tô bún giá 5 đồng, 100 tô bún giá 50 đồng. Cha Sở Luca cho những 70 đồng giá trị hơn cả một gánh bún và gần bằng số tiền lương chồng cô lãnh được hàng tháng. Đứng phắt dậy trong nỗi vui mừng, cô gái trẻ lại quỳ ngay xuống đất hướng về cha Sở Luca. Cô lạy ngài như tế sao. Con cám ơn ông cố. Con đội ơn ông cố. Nhìn số tiền trên tay cùng với những lời xì xầm bàn tán của những người vây quanh như muốn chia vui, cô gái tỏ ra hết sức bàng hoàng, xúc động và biết ơn. Bỗng cô chạy ngay lại bên cha Sở Luca, nắm lấy tay ngài lôi đi. Ông cố ơi, ông cố làm ơn rửa tội cho con của con. Nó cần được rửa tội. Con muốn nó được rửa tội để lỡ nó không qua khỏi. Chồng con chỉ chối chăn với con có bấy nhiêu thôi. Cha Sở Luca tỏ vẻ rất ngạc nhiên, nhìn cô gái một lúc, ngài trở lại trạng thái điềm tĩnh cố hữu, trả lời. Được, được mà. Con của con đang ở đâu? Giống như bị điểm đúng huyệt, cha Sở Luca tỏ vẻ hăng hái và rộng bước đi. Cô gái trẻ thấy không cần phải nắm tay cha Sở lôi đi nữa, nên vội vã đi nhanh như chạy về hướng khu dân cư đông đúc với nhiều dãy nhà lụp xụp. Thỉnh thoảng cô gái ngoái cổ nhìn lại ra hiệu cho cha Sở Luca cứ theo hướng cô mà đi. Theo sau cha Sở Luca là một dây chuỗi người gồm có chị Hương và chị Hải, bà Tư Sạch và gần 10 người hiếu kỳ bám đuôi để xem cho biết ông cha đạo chúa rửa tội như thế nào. Đoàn người lúp xúp đi như chạy ma ra rượt đuổi theo cô gái trẻ. Vì cô vừa đi nhanh vừa đi loanh quanh qua nhiều ngõ ngách của khu dân cư đông đúc, cho nên đi được một lúc, cha Sở bị lùi lại giữa đoàn, rồi cuối đoàn. Với cái chân bị thương đang bắt đầu có dấu hiệu sưng tấy, lắm lúc cha phải đi khập khẽnh để mặc chị Hương, chị Hải và bà Tư Sạch vượt lên trước rượt đuổi theo cho kịp cô gái. Đoàn người đi đến đâu, chó sủa ầm vang đến đó. Với tiếng chân chạy rầm rập cộng thêm với tiếng sủa ầm vang do bắt chước nhau của toàn thể các con chó trong khu dân cư, đã khuấy động và lôi hết mọi người trong các căn nhà trong khu dân cư đổ hết ra cửa, ra cổng, ra sân, ra đường để xem rồi ơi hỏi đoàn người chuyện gì vậy? Chuyện gì xảy ra vậy? Hình như có ai đó trong số những người hiếu kỳ bám gót theo cha Sở Luca đã trả lời cho những người bên đường rằng đi xem ông cha rửa tội. Thế là vang lên và truyền miệng nhau những câu, vì nghe không rõ bị tam sao thất bổn thành những câu vô nghĩa nghe rất buồn cười, đi xem ông cha sửa tội, đi xem ông cha rửa tội. Từ những câu nói xộc xệch ấy cộng vào với cảnh tượng một cô gái trẻ tuy quần áo xốc xếch đến để lộ ra những phần thân thể gợi cảm, tóc tai rối bù nhưng không giấu được khuôn mặt đẹp não nùng, hớt hải chạy thoáng qua ở phía trước, đoàn người tất tả đuổi theo ở phía sau. Bọc hậu lại còn có cả một người đàn ông có dáng dấp quý phái và oai vệ nhưng đi khập khẽnh rất khó nhọc lắm lúc nhăn mặt vì đau đớn. Thế là những câu nói xộc xệch vô nghĩa trên dần được sáng tác ngay tại chỗ thành những câu chuyện tình lâm ly bi đát không thể tưởng. Qua nhiều ngõ ngách từ rộng đến hẹp dần, mọi người càng đi sâu vào lòng khu dân cư sầm uất nhưng nhiều ngõ ngách như lạc vào bát quái trận đồ không lối ra. Trong một ngã ba nọ chị Hương thấy bóng cô gái ở đầu này liền đâm đầu chạy theo. Cùng lúc đó chị Hải lại thấy bóng cô gái ở đầu kia liền phóng tới. Trong khi đó bà Tư Sạch trở ngược lại chỉ cho đoàn người còn lại rằng cô gái chạy về hướng khác nữa. Trong tích tắc, đoàn người bị xé ra làm ba, nếu không nói là làm bốn, vì cha Sở Luca bị bỏ rơi một mình.
Biết mình đã trúng kế độc của cô gái, cha Sở Luca dừng chân. Tuy nhiên ngài cũng nhận ra ngay rằng nhờ chân đau mà ngài không bị tiến sâu vào thế bị lừa ấy. Người dân bu quanh hỏi cớ sự. Cha Sở Luca tóm tắt tình hình rồi hỏi mọi người hướng trở về chợ Sa Tón. Có một người tình nguyện dẫn ngài đi về chợ. Trở về chợ với sự giúp đỡ của người dân, cha Sở Luca đứng ở bên đường dưới một gốc cây sung cổ thụ phủ bóng mát. Ngài đứng đó để chờ đợi với hy vọng chị Hải và chị Hương cũng sẽ lanh trí trở lại chợ như ngài. Khoảng 5 giờ chiều chị Hải tìm thấy cha Sở Luca đang đứng đợi dưới gốc cây sung bên đường. Sau khi đã tìm kiếm chị Hương khắp nơi, cha Sở Luca vẫn điềm tĩnh nói: "Không sao. Rồi cô Hương cũng sẽ tìm thấy chúng ta nếu chúng ta đừng rời khỏi đây." Quả nhiên, cha Sở Luca nói không sai. Gần 6 giờ chiều, chị Hương vui mừng tìm thấy cha Sở và chị Hải. Cả ba người đi tìm thức ăn. Tuy là chợ, nhưng vì tình trạng thiết quân lực, giới nghiêm theo lệnh của quân đội từ 7 giờ tối đến 5 giờ sáng, cho nên chẳng ai bán thức ăn vào ban đêm. Chị Hải đi một lúc trở lại với một mớ khoai lang và khoai mì nấu chín. Cả ba người tìm được một hành lang sạch sẽ của một tiệm buôn để trú đêm cho qua giờ thiết quân lực. Hai phụ nữ có vẻ chưa hết sợ hãi vì cả hai đã nhận ra mưu ma trước quỷ của cô gái trẻ. Chị Hải nói: "Thưa cha, con nhìn theo cô ấy và chạy theo, nhưng cùng lúc càng thấy cô ta cố tình lẩn trốn. Nhưng vì cô ta trẻ khỏe hơn cho nên nhanh nhẹn và biến mất trong nháy mắt." Chị Hương cũng tóm tắt: "Con chạy theo cô ấy vì cô ấy ngoác con. Có lúc con gần đuổi kịp và tiến gần sát bên. Nhưng rồi không biết vì lý do gì, cô ta biến mất. Nhìn lại con không còn thấy chị Hải, bà Tư Sạch hay bất cứ ai khác nữa." Cha Sở Luca thấy không thể tiếp tục che giấu những gì vẫn còn có thể sẽ xảy ra trong chuyến đi đến với cô Sáu, cho nên ngài nói với hai phụ nữ: "Ngay từ trước khi đi, bằng kinh nghiệm, tôi đã linh cảm chuyến đi này không đơn giản và không dễ dàng. Thật đúng như tôi linh cảm, chuyến xe bị quấy phá cho đến tận cùng bằng những trò trẻ con. Tiếp đến ông chủ tiệm nước người Tàu nhất quyết ngăn không cho chúng ta đến với cô Sáu và buộc chúng ta phải quay về nhà bằng những mưu trước vụn vặt. Ngày hôm nay thì cô gái trẻ cố tình lừa cho chúng ta trễ thêm một ngày nữa. Ngày mai có thể sẽ còn bị quấy phá cách nào đó mà chúng ta không làm sao đoán trước để đề phòng. Nhưng tôi khuyên hai cô đừng sợ. Có 3 điều để chúng ta can đảm và mạnh mẽ. Một là việc chúng ta đi tìm một linh hồn về cho Chúa là việc của các nhà truyền giáo. Việc truyền giáo là bổn phận của mọi Kitô hữu, và việc tuyển giáo nào cũng có Chúa đồng hành. Chúng ta không được phép trở về nhà khi chưa đến được với cô Sáu. Hai là ma quỷ chỉ quấy phá chút ít nơi thể xác chúng ta chứ không làm hại được chúng ta vì Chúa không cho phép chúng làm điều đó. Thứ ba, chúng ta cứ mặc cô Bảy và đồng bọn quấy nhiễu, vì chúng ta tin rằng không việc truyền giáo đích thực nào mà không gieo trong lệ sầu. Hễ truyền giáo là gian khổ. Không có nhà truyền giáo nào đi trên thảm đỏ. Vì quá mệt, nên 3 người thiếp đi lúc nào không hay biết dù chẳng có giường mền chiếu gối hay thậm chí chỉ một tấm trải để ngả lưng. Tất cả mới chỉ dựa lưng vào mảng tường vôi của ngôi nhà tiệm buôn là ngủ như những trẻ thơ. Vào khoảng 2 hay 3 giờ sáng, cha Sở Luca bỗng giật mình tỉnh giấc vì tai ngài bỗng dưng nghe có tiếng chân người bước xột xoạt trên lá cây sao. Cha Sở Luca không cử động. Ngài giữ yên tư thế để chỉ mở hé đôi mắt để dò xét xem động tĩnh. Qua đôi mắt khẽ hé mở, cha Sở Luca phát hiện bóng đen gầy gò và nhỏ thó của bà Tư Sạch đang từ xa bước từng bước chân rón rén đi tới chỗ 3 người bằng một dáng vẻ thận trọng trông rất khả nghi. Cái cách thập thò cứ đi được vài 3 bước lại nấp vào thân cây sao. Cứ tiến được vài 3 mét lại thậm thụt đứng lên ngồi xuống. Tố giác bà ta không phải là người từ chiều đến giờ mệt mỏi đi tìm 3 người mà tại sao lại phải đi tìm,
bây giờ tìm thấy thì vui mừng chạy ào đến nhập bọn mới phải. Không, chắc chắn bà ta đã biết rất rõ chỗ trú ẩn của ba người từ lâu rồi cho nên không có vẻ gì vui mừng hay ngạc nhiên. Cha Sở Luca còn bỡ ngỡ với tình trạng thiết quân lực ở một vùng quân sự. Đâu đâu cũng có lính tráng canh gác rất nghiêm nhặt. Hơi động là súng nổ liên thanh. Thì bà Tư Sạch bằng cách nào để có thể đi giữa chợ khuya mà không bị quát hỏi rồi lãnh vài viên đạn ghim vào đầu? Bà Tư Sạch đến gần hơn, ngỡ chẳng ai hay biết, cho nên bà ta đến sát từng người, nhìn mặt xem ngủ hay thức. Sau khi chắc chắn rằng mọi người vì ngủ mê mệt nên chẳng ai hay biết, bà Tư Sạch chọn cho mình một chỗ để cũng giả bộ ngồi ngủ giống như ba người. Nhưng bà ta đâu ngờ rằng cha Sở Luca đang theo dõi sát sao mọi hành tung bất minh của mình. Đến lúc này, cha Sở Luca mới dám tin chắc bà Tư Sạch đích thực là người của cô Bảy. Điều đó làm cha phân vân không biết có nên vạch mặt bà ta ra ngay lúc này là lúc thuận tiện nhất để bà ta đừng đi theo quấy nhiễu. Đồng thời cũng để cô Bảy và đồng bọn mất đi một tay chân đeo bám hãm hại ngài. Hay không? Suy nghĩ và cân nhắc thật kỹ lưỡng, cuối cùng cha Sở Luca quyết định sử dụng trước tương kế tự kế, nghĩa là cha Sở Luca giả vờ không hay biết, giả vờ bị trúng kế và giả vờ vô tư để bà Tư Sạch làm mọi nhiệm vụ cô Bảy giao. Từ đó, cô Bảy cũng lầm tưởng rằng cha Sở Luca khờ khạo không hay biết. Như vậy ngài sẽ dẫn dắt họ đi theo ý muốn của ngài. Thế là cha Sở để họ ở cái thế ngoài sáng, còn ngài ở trong tối. Sau khi đã xác định rõ kế hoạch, phương hướng và chiến lược chiến đấu với cô Bảy với đồng bọn như thế xong, cha Sở Luca tiếp tục ngồi yên nhắm mắt như người đang ngủ mê sau một ngày nhọc mệt. Trong lúc đó, bà Tư Sạch hồn nhiên bày trò ngủ say. Nhưng khổ nỗi, bà ta lại là một kẻ cơ địa ốm nhom của tuýp người hiếu động, cho nên nếu ngủ thật thì chắc sẽ dễ dàng ngồi yên một chỗ. Nhưng đằng này vì ngủ giả, cho nên bà ta không thể ngồi yên một chỗ mà không hề nhúc nhích cựa quậy. Thật thế, bà ta cứ khoảng vài phút lại đổi tư thế, lại động đậy, lại trở mình đổi tư thế, lắm lúc lại còn đứng lên, lom khom hay đứng hẳn dậy, hoặc làm gì đó nhưng vẫn với cặp mắt thao láo nhìn quanh nhìn quất một cách giáo giác, ý như luôn canh chừng ba người xem có ai thức giấc hay không. Lắm lúc cha Sở Luca trông bà Tư Sạch không khác gì một đứa trẻ tội nghiệp. Bất giác cha Sở Luca ngẫm nghĩ, cứ xem cái cách chọn người và dùng người của cô Bảy, ngài có thể suy đoán rằng cô này ỷ mạnh mà dùng sức, không dùng trí như một tay cơ trí cơ mưu nhiều đảm lược. Cha Sở Luca nhớ lại ông chủ tiệm nước người Hoa được cô Bảy chọn làm người cản đường cũng là một người đần độn và nóng nảy. Còn hiện giờ bà Tư Sạch, người đàn bà được giao nhiệm vụ thọc gậy bánh xe, cũng lại là một người chẳng khá hơn. Lật đà lật đật và thật là người non kém, luôn giữ sườn hở lưng, nghĩa là kẻ hớ hênh và gây nhiều sơ hở. Cổ nhân có câu, thiểu nhân nan giữ mưu đại sự. Cha Sở Luca đánh giá cô Bảy và đồng bọn qua cách cản đường và cách dùng người để ngăn ngài đến với cô Sáu, là những thiểu nhân không hơn không kém. Và lại lý ở đời, mọi kẻ ác, dù thông minh đến đâu, xảo quyệt đến mấy, cũng vẫn thua chí những người hiền, cũng vẫn kém khôn so với những chính nhân quân tử. Vì trí khôn kém cỏi họ mới lầm lẫn chọn con đường xấu để đi. Họ gây ác mà cứ tưởng mọi người không biết. Họ còn ngu hơn, tức là không hề nghĩ đến luật nhân quả, ác giả ác báo. Đàng khác, kẻ ác láu lỉnh, cáo già, thận trọng, nào cũng để lộ vài sơ hở. Phải, có vậy mới có nghề thám tử. Khoảng 5 giờ sáng, khu chợ bắt đầu văng vẳng có động và tiếng đi lại của người. Bà Tư Sạch càng nhấp nha nhấp nhỏm hơn, liên tục nhỏm dậy nhìn ráo rác xung quanh trong niềm tin vững chắc rằng ba người vẫn còn ngủ mê sau một ngày bị bà ta làm xiếc cho tơi tả. Bà Tư Sạch sau khi lắng tai nghe,
Bỗng rón rén ngồi dậy hẳn và bước thật nhẹ ra khỏi hành lang của tiệm buôn vài 3 mét để xem xét thêm hay làm gì đó thật nhanh. Rồi lẹ làng quay trở lại ngồi đúng vị trí cũ với đôi mắt như trông ngóng người nào đó. Thấy thế cha Sở Luca quyết định làm một động tác thử nho nhỏ xem bà Tư Sạch phản ứng ra sao. Cũng là để thử lần nữa về hành tung ám muội theo dõi của bà ta. Chờ cho đúng lúc bà ta một lần nữa lại đi ra cách chỗ ba người ngồi ngủ khoảng 5-7 bước. Giáo giác ngó nghiêng ngó dọc về phía khu chợ chồm hổm. Thì thình lình cha Sở Luca giả bộ trở mình kêu lên vài tiếng ú ớ. Nhanh như cắt. Bà Tư Sạch phóng một cái rột bay ngay về chỗ cũ ngồi xuống nhắm nghiền đôi mắt giả như vẫn đang ngủ ngồi cạnh ba người trên thềm tiệm buôn. Ngồi nhắm nghiền đôi mắt một lúc thấy mọi sự vẫn yên tĩnh, không động tĩnh gì thêm. Bà Tư Sạch hé đôi mắt ra quan sát rồi chứng nào tật nấy. Lo so, táy máy, thậm thụt. Cô Hữu, bà ta từ từ bình tĩnh trở lại và động đậy không yên. Cùng lúc đó có tiếng chân người đang đi đến gần. Bà Tư Sạch cho rằng chẳng qua cha Sở Luca vì tuổi già sức yếu cho nên ngủ nghê mộng đấy thôi. Bà ta lại tự tin đứng lên nhẹ nhàng và rón rén đi ra đón tiếng chân người đang đến gần. Đúng thật, một người đàn ông đi với một chiếc nạng duy nhất, bằng gỗ, lọc cọc đến gần. Cha Sở Luca quan sát thấy người đàn ông gầy guộc, lôi thôi lếch thếch, tuổi trung niên, đứng một chân tựa mình vào chỉ một chiếc nạng gỗ, nói chuyện thì thầm với bà Tư Sạch rất lâu. Cũng để trắc nghiệm một lần nữa bằng phương cách cũ, cha Sở Luca đột nhiên cất tiếng ho sặc sụa. Tuy nhiên lần này, vì đứng nói chuyện với người đàn ông gầy rộc chỉ còn một chân ở một khoảng cách khá xa chỗ ngồi ngủ, cho nên có phóng đến mấy phát cũng không thể bay về chỗ ngồi cho kịp được. Thế là bà Tư Sạch phản ứng khá thông minh. Nhanh lẹ ngồi thụp người xuống, ngả ngang ra lăn quay trên đất rồi nằm cành ngay đơ như chết bên cạnh một gốc cây sao với một cách thức rất chuyên nghiệp, không khác gì lính biệt động đi hành quân bị địch phát hiện thì ngã rạp xuống đất giả chết. Để mặc người đàn ông vì bất ngờ đành phải đứng tồng ngồng một chỗ với vẻ mặt thộn ra như mặt phỗng, ông địa làm bằng sành. Đến lúc này cha Sở Luca hiểu thêm bà Tư Sạch đang thuê một người để phụ bà cho kế hoạch gì đó vào sáng hôm nay, y như bà ta đã thuê cô gái đóng giả chồng chết con đau vào sáng vừa qua. Biết như thế rồi, cha Sở Luca bình tĩnh tiếp tục ngồi nhắm mắt đợi trời sáng. Nhiều tiếng động làm hai phụ nữ dần dần tỉnh giấc rồi thức dậy hẳn. Hai phụ nữ rất ngạc nhiên khi thấy bên cạnh mình là bà Tư Sạch đang ngủ ngồi giống như họ. Để cho hai phụ nữ bày tỏ sự ngạc nhiên lẫn sự thích thú đến chán chê, bà Tư Sạch non nớt làm như mình ngủ rất mê để cho cha Sở Luca thức dậy trước. Nhạy bén với tính cách và lối ứng xử hời hợt của những người giả dối đóng kịch, cha Sở Luca mở mắt và ngồi thẳng dậy. Sau khi biết cha Sở Luca đã thức dậy, bà Tư Sạch mới giả bộ thức dậy, giả bộ vươn vai, giả bộ ngáp, giả bộ ngạc nhiên mừng rỡ, giả bộ ồn ào thuật lại chuyện mình bị cô gái trẻ làm cho lạc đường, phải khó khăn đi tìm ba người như thế nào vân vân. Thế là hai phụ nữ nhẹ dạ lại tin sái cổ, lại mừng mừng tủi tủi, lại cảm động rồi lại cùng bà Tư Sạch bắt đầu tíu tít, líu lo, ồn ào và náo nhiệt với nhau không ngớt như một cái chợ nhỏ bên cạnh cha Sở Luca. Cha Sở Luca thầm nghĩ, nếu không có ngài, hai phụ nữ này sẽ ra sao và đi về đâu với cái bà Tư Sạch quá ư danh ma trồn tinh cáo quỷ. Nhưng rồi, để cho mọi việc được ăn khớp diễn tiến theo ý mình, cha Sở Luca cũng đóng kịch giả bộ thức giấc rồi giả bộ tỉnh dậy, giả bộ ngạc nhiên vui mừng trước sự có mặt của bà Tư Sạch. Dân gian có câu, gặp chùa thì tu gặp quỷ thì trừ, quả là đúng với vai trò của cha Sở Luca trong lúc này. Trong thuật luyện công của đạo gia Thái Cực Quyền cũng có câu, niêm, liêm, tùy, bất đâu đỉnh nghĩa là dính, sát, chiều theo. Không chống chọi kẻ địch thì kẻ địch làm sao mà biết.
Khi địch chẳng hiểu đâu vào với đâu thì chúng chẳng ra tay hay phòng thủ. Mọi diễn tiến cha Sở Luca đều làm tròn vai để chẳng những bà Tư Sạch mà cả cô Bảy cùng đồng bọn không thể nào nhận ra. Thế là vai kịch cha Sở đóng phải nói rất cam go và nặng nề. 4 người rời thềm tiệm buôn để đi tìm nơi ăn sáng. Vì không biết hôm nay sẽ còn xảy ra chuyện gì thêm nữa. Thôi thì để đề phòng, cha Sở Luca cố ăn thật nhiều, uống thật nhiều. Ngài cũng khuyên hai phụ nữ làm giống như vậy rồi cả 3 người. Bà Tư Sạch lúc nào cũng lẽo đẽo bám theo, nhanh chóng rời khỏi chợ để đến nhà cô Sáu. Tất cả đã ra đến đầu chợ. Trên đường cái hôm qua họ đã đi, buổi sáng tấp nập người là người qua lại. 4 người nhắm thẳng đường đến nhà cô Sáu.